Một tuần nữa thôi là bước vào kỳ nghỉ lễ 5 ngày rồi đó. Các bạn có dự định đi đâu đó chơi chưa? Nếu chưa thì để mình rủ rê mọi người ghé qua thành phố Hồ Chí Minh chơi ha. Trong vlog hôm nay thì mình sẽ dẫn mọi người đi Vũng Tàu, nhưng mà đi bằng đường sông nha. Và mình sẽ review trải nghiệm về chuyến tàu cao tốc Sài Gòn Vũng Tàu từ A tới Z luôn, để cho các bạn có thể áp dụng và đi liền trong dịp lễ sắp tới. Không biết là mọi người có tin không, nhưng mà trong 48 giờ có mặt ở Vũng Tàu thì mình đã ghé qua gần 14 hàng quán ăn uống và nếm gần 20 món ăn, với rất nhiều những địa điểm ăn uống vừa quen vừa lạ, vừa hợp xu hướng mà cũng vừa rất là bản địa bình dân nha. Mình sẽ dẫn mọi người đi chợ hải sản xóm lưới chung với mình vào ngày mưa gió, chỉ để mua hải sản về làm topping cho một tô mì gói. Rồi mình sẽ bắt mọi người đi ăn thử món hàu né chung với mình, vì dù là đi Vũng Tàu rất nhiều lần rồi, nhưng mà đây là lần đầu tiên mà mình nghe thấy cái món ăn này. Sau đó thì chúng ta sẽ cùng nhau ghé qua tiệm bánh bông lan trứng muối được nướng theo phong cách truyền thống, rất là gợi nhớ ký ức tuổi thơ luôn. Mình sẽ làm tài xế và chở mọi người đi kiếm cái quán bánh tiêu núp hẻm. Mọi người làm ơn mở Google lên rồi ngồi ngoài sau chỉ đường giùm mình nha. Cái quán này là một cái quán để mình và mọi người cùng nhau test nhân phẩm xem có đủ duyên để ăn được cái bánh này trong cái chuyến đi Vũng Tàu lần này hay không. Với cái thời tiết mưa gió và dịp lễ như thế này thì chiều chiều hay là tối tối chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn lẩu cá đuối 100.000 nè, hay là thử thách chút xíu là chạy xe lên thẳng ngọn hải đăng để ăn dưa ua, rồi chạy ngang cái tiệm trà sữa hot nhất Vũng Tàu, mình sẽ thả mọi người xuống đứng đó xếp hàng mua giùm mình ly trà sữa. Hay là để phá cách hơn chút xíu thì mình sẽ dẫn mọi người đi thử hương vị của món bún cá chấm thủ đô giữa lòng phố biển. Còn rất là nhiều món ăn và những địa điểm thú vị trong chuyến lần này mà mình không thể kể hết trong phần mở đầu này. Cho nên là trong 80 phút sắp tới, mình sẽ lần lượt dẫn mọi người đi qua từng trải nghiệm một. Hy vọng là với cái lịch trình ăn chơi chi tiết lần này thì mọi người sẽ có một chuyến khám phá Vũng Tàu. Dù cho là đi một mình nè, đi với người yêu hay là đi với gia đình bạn bè thì cũng có thể áp dụng được nha. Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xỉn To. Hiện tại thì mình đang có mặt tại bến Bạch Đằng ở thành phố Hồ Chí Minh, và ít phút nữa thôi thì mình sẽ lên chuyến tàu Greenline từ bến Bạch Đằng này đi đến với lại cảng Hồ Mây ở thành phố Vũng Tàu. Bình thường thì chỉ đi đường bộ thôi, hôm nay là mình quyết định đi thử cái đường sông. Mọi người cùng khám phá chuyến đi này với mình trong vlog của ngày hôm nay ha. Ok, let's go. Để đặt được vé tàu này thì các bạn có thể lên trực tiếp website của hãng để mua và thanh toán ở trên đó luôn. Thao tác cũng khá là đơn giản nha. Mình sẽ để đường link website ở bên dưới phần mô tả của video cho các bạn dễ tham khảo ha. Sau khi mua vé xong thì họ sẽ gửi về cho mọi người một cái vé online có cái mã QR code ở trên đó. Khi đến bến tàu này thì mọi người sẽ không có cần in cái vé vật lý ra, mà chỉ cần đưa cái mã QR code đó thì người ta sẽ cho mọi người lên tàu luôn ha. Các bạn cũng có thể đến trực tiếp quầy vé của các bến tàu cao tốc để mua. Nếu các bạn khởi hành từ đầu Sài Gòn thì có thể đến bến tàu cao tốc Bạch Đằng ở số 10B Tôn Đức Thắng để mua. Còn nếu các bạn khởi hành từ đầu Vũng Tàu thì có thể đến bến tàu Hồ Mây ở số 1A Trần Phú để mua ha. Loại tàu cao tốc mà chúng ta đi hôm nay sẽ là dạng tàu cánh ngầm, có sức chứa lên tới 155 hành khách, vận tốc tối đa sẽ là 55 cho tới 60 km/h, và tổng thời gian di chuyển theo trải nghiệm thực tế của mình là khoảng 140 phút ha mọi người. Về ghế ngồi trên tàu thì mình thấy là ngồi khá êm, tuy nhiên là nó cũng hơi nhỏ và nó không có thể nào ngả lưng ra phía sau được nha. Mình thấy tàu chạy rất là đúng giờ nè, và khi lên tàu thì chúng ta sẽ được phát cho một chai nước nhỏ, một cái gói bánh gạo để ăn nhẹ và khăn lạnh. Trên tàu thì cũng có bố trí 2 cái nhà vệ sinh nằm ngay ở phía cuối tàu, mình thấy khá là sạch sẽ nha. Và có một ưu điểm mà mình rất thích khi đi tàu này là các bạn có thể tự do đứng lên đi lại, hoặc là xin mở cửa để đi ra phía đuôi tàu ngắm cảnh cũng như là hóng gió. Tuy nhiên là chỉ có người lớn được ra ngoài thôi nha, trẻ em thì không được phép. Và có cái này thì mình cũng phải chia sẻ luôn, là tiếng ồn ở trong khoang tàu thì nó sẽ giống như tiếng ồn ở trên máy bay vậy nha mọi người. Và khi mọi người bước ra ngoài để ngắm cảnh thì cái tiếng ồn động cơ nó còn lớn hơn nữa. Thành ra là bạn nào có dị ứng tiếng ồn thì cũng nên cân nhắc về cái vấn đề này. Trong khoang tàu thì máy lạnh sẽ được mở xuyên suốt, và mọi người có thể ngắm cảnh thông qua những cái ô cửa sổ ở xung quanh. Tuy nhiên là mấy cái ô cửa sổ này thì nó khá là dơ và nó còn bị trầy nữa. Cho nên là ngồi trong khoang tàu thì mặc dù là thấy cảnh đó, nhưng mà ngắm thì nó không có được đẹp cho lắm nha. Lịch chạy tàu và giá vé thì sẽ được chia thành 3 thời điểm khác nhau. Vào các ngày trong tuần từ thứ Hai cho đến thứ Sáu thì mỗi ngày sẽ có khoảng 2 chuyến khởi hành từ đầu Sài Gòn vào lúc 9 giờ sáng và 12 giờ trưa. Và từ đầu Vũng Tàu thì cũng sẽ có 2 chuyến luôn, khởi hành vào lúc 12 giờ trưa và 3 giờ chiều. Giá vé mỗi lượt cho một người lớn là 320.000. Đối với trẻ em và người già thì sẽ được hưởng giá ưu đãi. Các bạn có thể lên website của hãng để xem thêm ha.
Vào các ngày cuối tuần là thứ Bảy và Chủ nhật á, thì mỗi ngày sẽ có 3 chuyến tàu khởi hành từ đầu Sài Gòn và đầu Vũng Tàu. Lịch chạy tàu và giá vé tham khảo thì mình đang để ở đây, các bạn có thể ngừng lại để xem nha. Và vào các ngày lễ thì mình thấy là số chuyến tàu nó sẽ tăng lên là 5 chuyến mỗi ngày. Lịch chạy tàu và giá vé tham khảo thì mình cũng đang để ở trên màn hình nè. Các bạn có thể chụp màn hình lưu lại để dịp lễ sắp tới có thể trải nghiệm thử nha. Hôm nay thì mình đã chọn chuyến tàu khởi hành vào lúc 9 giờ sáng từ bến tàu cao tốc Bạch Đằng. Tàu sẽ đi theo hướng ngang qua bến cảng Nhà Rồng, rồi từ từ tiến vào sông Xoài Rạp. Ở cái đoạn sông Xoài Rạp này á, thì tàu chỉ di chuyển một đoạn ngắn thôi mọi người. Sau đó thì tàu sẽ rẽ vào sông Lòng Tàu để tiến thẳng về phía của vịnh Gành Rái ở Biển Đông. Ở đoạn đầu của sông Lòng Tàu này á, thì tàu sẽ chạy ngang qua cầu Phước Khánh. Đây là một trong 3 cây cầu có độ tĩnh không lớn nhất ở Việt Nam. Thời điểm mà mình quay video này á, là vào giữa tháng 8 năm 2026. Lúc này thì dự án cầu đã hợp long và đạt được 98% khối lượng công việc rồi. Dự kiến là cây cầu sẽ được đưa vào sử dụng vào tháng 9 tới đây. Công trình cầu Phước Khánh này thì có chiều dài là 3,1 km, quy mô có 4 làn xe, có chiều cao thông thuyền là 55 m và tổng vốn đầu tư lên tới 4.800 tỷ đồng. Cây cầu này là một dự án quan trọng để kết nối thành phố Hồ Chí Minh với lại thành phố Đồng Nai và nó thuộc vào tuyến cao tốc Bến Lức - Long Thành. Sau khi hoàn thành á, thì cây cầu Phước Khánh này sẽ có nhiệm vụ là kết nối giao thông từ miền Tây Nam Bộ đến với cụm cảng Cái Mép, Thị Vải và cả sân bay Long Thành luôn. Và ở cuối hành trình trên con sông Lòng Tàu, trước khi tiến vào vịnh Gành Rái thì tàu sẽ chạy ngang một cái ấp đảo nhỏ có tên là Thiền Liên. Cái ấp đảo này cũng là một trong những cái địa điểm mà dạo gần đây mình đưa vào cái list mà mình muốn đi. Tại vì dân cư ở đây thì họ đang chung tay cùng với chính quyền để phát triển cái mô hình du lịch cộng đồng. Ở đây thì rất nổi tiếng với những cái ruộng muối nè, những khu rừng ngập mặn và cả những con sông rạch còn rất là hoang sơ. Khu vực đảo Thiền Liên này thì còn được mệnh danh là đảo nằm trong đảo, một cái địa hình thiên nhiên rất là thú vị mà lại nằm rất gần trung tâm của thành phố nữa. Và ở cái đoạn sông gần ra tới biển này thì các bạn cũng có thể tha hồ ngắm nhìn những cái khu rừng ngập mặn ở phía hai bên bờ. Cùng với đó là những chiếc ghe và những chiếc tàu nhỏ của dân cư mà họ neo lại để đánh cá. Và một sự đối lập lại hoàn toàn với sự nhỏ bé đó chính là những cái chiếc container khổng lồ này đây. Mỗi lần tàu chạy ngang những cái chiếc container này là mình lại suy nghĩ là không biết có cái đơn hàng sàn cam nào của mình đang ở trong đó hay không. Hồi nãy giờ thì review về chiếc tàu rồi nè, review về cung đường rồi nè. Vậy thì về cái độ gập ghềnh ở trên tàu thì như thế nào? Theo như tình trạng sức khỏe và trải nghiệm của mình á, thì cái cung đường di chuyển trên đường sông thì nó rất là êm luôn nha mọi người. Không có một dấu hiệu gì của sự gập ghềnh lên xuống hay là xây sóng gì hết. Tuy nhiên là ở cái đoạn cửa sông mà giao với lại biển á, thì bắt đầu sẽ có những cái sự gập ghềnh xảy ra. Bạn nào mà say sóng á, thì ở đoạn này nhân viên đã chuẩn bị sẵn tinh thần, cầm trên tay những cái xấp túi nôn để đưa cho các bạn, cho nên các bạn yên tâm ha. Và cái đoạn này thì nó cũng không kéo dài quá lâu đâu mọi người, khoảng 20 phút thôi ha, thì tàu đã có thể cập bến vào bến tàu Hồ Mây ở Vũng Tàu. Và sau khoảng 2 tiếng 11 phút di chuyển thì mình đã có mặt tại Vũng Tàu. Và ngay chỗ cái bến tàu mà họ thả mình xuống ngay đây á mọi người, thì nó là cái cầu tàu của quán cà phê hay sao á, nhìn rất là đẹp luôn. Mình tưởng nó sẽ là một cái cảng rất là chán luôn, nhưng không ngờ là nó ngay chỗ cái quán cà phê, quá là thích. Bây giờ đã là 12 giờ rưỡi và mình vừa mới lấy xe xong. Xe ở ngoài này thì có nhiều chỗ người ta sẽ giao tận nơi cho mọi người luôn, cho nên là mọi người có muốn mướn thì hỏi cái dịch vụ đó nha. Hồi nãy mình đứng ở chỗ cái bến tàu thì người ta giao tới tận nơi cho mình. Giá thuê một ngày xe AB là khoảng 150, mình thuê 2 ngày là 300.000. Và cái chỗ mình thuê này thì họ không có giữ chứng minh nhân dân, mọi người cũng khá là an tâm. Lần trước mình đi thì có chỗ họ giữ chứng minh nhân dân thì mình thấy cũng hơi bị bất tiện một chút xíu, với lại cũng hơi sợ không biết là người ta có đem chứng minh nhân dân mình đi làm cái gì hay không. Thành ra là chỗ này không có giữ chứng minh nhân dân thì mình thấy là một điểm cộng nha, rất là ok. Mình sẽ để cái chỗ này ở bên dưới phần mô tả của video cho mọi người, cái định vị bên dưới. Mọi người có muốn thuê xe thì có thể kéo xuống dưới để coi ha. Sau khi thuê xe xong thì mình chạy đi đổ xăng rồi mình vòng lại một cái quán. Cái quán này thì mình thấy là các bạn ở trên Threads đã recommend rất nhiều luôn mọi người. Cái quán tên là Hàu Né Tâm Nguyễn ha. Và cái hàu né mình kêu hôm nay là cái vị hải sản, thì nó sẽ có hàu ở trong nè, có tôm nè, có mực, có 2 cái trứng với lại có bánh mì luôn, giá là 45.000. Với lại là mình có kêu thêm là hàu mà người ta nướng với nhiều cái loại sốt khác nhau.
Mỗi con 5.500, mình kêu 4 con. Thời điểm mình vô bây giờ đúng vào giờ ăn trưa luôn mọi người, quán khá là đông và nhộn nhịp. Quán này thì sẽ mở cửa từ 9 giờ sáng cho tới 10 giờ tối, và họ có để thêm một cái dòng nữa là đúng 11 giờ đóng cửa. Thì chắc là ai mà cái lượt khách cuối cùng vô ăn á, thì phải ăn trước 11 giờ nha mọi người. Tranh thủ trong lúc chờ món thì nói một chút về chuyến đi lần này. Mình quyết định đi cũng khá là gấp rút. Mới ngày hôm qua quyết định là đặt vé tàu đi liền luôn mọi người. Và hên là mình đi trong tuần cho nên là cái vé tàu nó rất là dễ mua luôn. Và khi mà mua online thì nó có cái điểm khó một chút xíu là cái sơ đồ tàu á, họ vẽ nó không có chính xác cho lắm. Hôm qua khi mà mình mua ở trên website á, thì mình nghĩ là mình sẽ chọn cái ghế ngay đường đi với lại là ngay ở giữa tàu. Và mình nghĩ là cái hàng ghế nó sẽ chia 4-4, cho nên là mình đã chọn cái ghế là G5. Xong sáng nay lên thì cái sơ đồ tàu nó chuyển thành là 3-3-3. Thành ra là G5 của mình nó ngồi ngay khu vực trung tâm tàu, mà ngồi ngay chính giữa, bị kẹp giữa hai người nữa mọi người. Nhưng mà hên cái là đi ngày trong tuần cho nên là rất là vắng. Thành ra là mình có thể chuyển qua một cái ghế khác để ngồi. Dạ em cảm ơn ạ. Và khi ngồi trên tàu thì có gặp một anh người nước ngoài, hai đứa ngồi nói chuyện chí chóe với nhau. Thành ra là cái quãng đường đi thấy nó cũng ngắn mọi người. Và khi xuống Vũng Tàu thì khỏe re luôn mọi người, không có mệt mỏi gì trơn luôn á. Cho nên là mình nghĩ là cái chuyến về mình cũng sẽ đi. Dạ em cảm ơn. Rồi em cảm ơn ạ. Hào đen. Dạ em cảm ơn nhiều. Đồ ăn ra rồi mọi người. Hồi nãy nói tới đâu rồi? Đúng rồi, mình đang định nói là cái chuyến về mình cũng sẽ đặt đi tàu thủy về luôn cho nó thoải mái. Và đây là bàn đồ ăn trưa nay của mình, bao gồm có hàu né hải sản. Trong đây thì sẽ có 2 cái trứng, tôm, mực với lại hàu ha. Và bên đây là hàu mà mình kêu 4 loại sốt. Hồi nãy mình viết sốt gì mình cũng quên luôn rồi, để ăn từ từ ha. Rồi lúc mọi người vô quán thì họ sẽ bưng ra 2 cái đồ chấm nè, một cái là nước mắm pha, một cái là muối ớt đỏ. Và bên đây là bánh mì nằm chung với lại cái set ăn của hàu né nha. Trong đây thì sẽ có 1 con tôm nè, 1 miếng mực, 2 miếng mực, 3 miếng mực, 4 miếng mực, rồi 4 miếng mực nha. Với lại là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 con hàu. Ở dưới đây thì sẽ có trứng nè, mình sẽ chích cái trứng ra luôn để chan qua bên đây. Ôi trời ơi, hấp dẫn. Đây là lần đầu tiên ăn hàu né và hình như cũng là lần đầu tiên nghe tới cái món này luôn. Ok, thử nha. Cái sốt ở dưới này đỏ đỏ, hồi đầu nhìn tưởng giống như là sốt cá hộp, nhưng mà thực ra không phải mọi người. Nó chua chua, ngọt ngọt, vị rất là đậm đà luôn, dễ ăn nha. Đập vỡ cái lòng đỏ trứng ra chan vô đây nó béo béo, ngon lắm luôn. Giờ thử con mực nha, để coi như thế nào nha. Mực thì tươi, giòn giòn, nhưng mà hình như là xử lý chưa được khéo cho lắm, nó còn hơi tanh tanh chút xíu nha mọi người. Mình phải tranh thủ ăn mấy con hàu nướng này cho nó nóng. Cái màu nhìn đẹp bắt mắt mọi người ha. Mình kêu ở đây là 4 vị, hình như là sốt Thái, phô mai chảy, trứng muối với lại là bơ tỏi. Bây giờ thử phô mai chảy trước đi. Hàu tươi, phô mai béo, nhưng mà mình để nó nguội rồi cho nên là nó không có chảy. Giờ qua tới hoàng kim nha. Nhìn thấy cưng ghê luôn á. Cái muối ớt đỏ ở đây ngon mọi người, chấm cái muối ớt đỏ vô đã quá. Sốt trứng muối ngon. Bây giờ qua tới con bơ tỏi nè. Cái muối ớt đỏ của quán ngon quá, phải chan nhiều nhiều vô mới được. Ok luôn. Tiếp theo sốt Thái. Sốt Thái này có tới 2 con hàu trong đây. Chắc là bỏ lố tài. Thơm, chua chua cay cay, cái vị rất là ok luôn. Sốt Thái ngon mọi người, được nha, kêu sốt Thái cho mình, ngon. Giờ còn dư con này được khuyến mãi hay gì nè. Mình sẽ ăn với lại muối ớt đỏ. Mọi người có thể kêu mấy con hàu này mỗi con một vị ra ăn trước, 5.500 một con, xong rồi quyết định xem là ăn cái vị nào rồi kêu cái dĩa bự ra ăn ha. Mấy cái con hàu ở trong cái chảo này thì nó sẽ nhỏ hơn so với cái size của con hàu nướng nha mọi người. Cái bánh mì ở trong cái set bánh mì chảo này thì nó hơi nhỏ, ai mà ăn nhiều là phải gọi thêm ha. Giờ nè, bánh mì nè, hàu lên nè. Lạ ghê luôn, lần đầu tiên ăn hả, hàu với lại bánh mì, chê sốt lên nè. Cái sốt này nãy giờ mình không nêm gì luôn nha mọi người, rất là vừa vị và ok rồi. Ngon á, cái hàu né này mọi người nên thử nha, nó lạ mà nó ngon. Cho một ít muối ớt đỏ lên cho nó cay cay. Cái muối ớt đỏ rất hợp lý luôn, ăn với bánh mì cũng ngon luôn.
Điểm trừ duy nhất của cái chảo này là con mực hơi có mùi chút xíu. Tuy nhiên là vẫn tươi nha mọi người, chứ không phải không tươi nha. Có vẻ là xử lý chưa được kỹ cho lắm. Để ăn cái miếng mực cuối cùng này xem nó có bị mùi không. Cái miếng này là cái miếng không có mùi duy nhất trong 4 miếng nãy giờ. Hy vọng là quán sẽ cải thiện để cho cái miếng mực này nó cũng thơm ngon như cái miếng cuối cùng này. Mọi người nhớ kêu hàu né ăn thử nha, cái món này là lạ nhất luôn á. Và mấy cái con hàu nướng sốt mấy cái vị cũng ngon luôn. Mấy món khác thì mình chưa ăn cho nên là mình không biết ha. Ai mà có kinh nghiệm ăn rồi thì có thể để lại bình luận ở bên dưới phần mô tả của video cho các bạn nào sắp đi có thể tham khảo nha. Mới ăn trưa xong một cái là anh chủ hôm của mình ở Vũng Tàu kỳ này anh gọi điện. Anh hối mình về check in phòng mọi người. Cho check in phòng sớm mà còn gọi điện hối nữa chứ. Cái cơn dễ sợ. Định vị mình sẽ để bên dưới phần mô tả của video cho mọi người. Giá phòng trong tuần chỉ có 290 một đêm thôi mọi người. Rất là rẻ luôn á. Phòng này là phòng dành cho 2 người nha. Hôm nay mình đi có một mình cho nên là mình chọn cái phòng kiểu này luôn cho nó rẻ. Nếu như mà mọi người có muốn chọn căn hộ á, thì mình sẽ để một vài cái gợi ý căn hộ ở chỗ Đời Sống cho mọi người. Đời Sống thì được cái là căn hộ rộng, có bếp. Nhưng mà bị cái là nếu như mọi người mà gấp gáp đi lên đi xuống á, là cái thang máy ở Đời Sống rất là mệt mỏi nha. Ai mà đi Đời Sống rồi thì chắc biết. Còn nếu như mà các bạn nào không có muốn ở chung cư mà muốn ở căn hộ kiểu homestay giống như thế này thì có thể tham khảo căn này nha. Đây là khu vực nhà tắm rộng rãi nha. Đó, một người đi thì nhiêu đây là được rồi đó. Bước ra cái là cái phòng ở ngoài đây ha. Có cái khu bàn làm việc nè. Như mọi clip mình hay nói là mình cần một cái bàn làm việc lắm luôn. Giường ngủ thì nằm ở bên đây. Mấy cái ga giường dễ thương ha. Rồi cửa sổ nhỏ nhỏ bên kia nha. Còn khu bên đây cho mọi người để đồ, treo đồ nè. Có máy sấy rồi máy đun nước với lại là bàn ủi luôn hen. Lưu ý lại lần nữa là cái giá này mình nói là giá ở trong tuần nha mọi người. Còn giá cuối tuần thì chắc là mọi người lên trang web để mọi người check nha. Mình nghĩ chắc cũng không chênh nhau nhiều đâu. Anh chủ cũng rất là ok, hướng dẫn rất là nhiệt tình. Và cái khu vực để xe ở bên dưới mình thấy cũng an toàn. Ra vô thì khóa cổng an ninh, kính cổng cao tường lắm mọi người ạ. Bây giờ check in xong rồi thì mình tranh thủ rửa mặt xong rồi nằm nghỉ chút xíu rồi mình sẽ lại đi ra đường ăn tiếp. Đang nằm ở trong khách sạn thiêu thiêu mém ngủ rồi mọi người. Xong cái mình sực nhớ lại là ở Vũng Tàu có một cái quán bánh tiêu mà nhất định đợt này mình đi là mình phải ăn cho bằng được. Và quán mở cửa vào lúc 2 giờ. Hôm nay thì mình thử vận may. Tại sao lại nói thử vận may? Tại vì quán này bán rất là đắt luôn mọi người ạ. Và nếu như mọi người muốn mua mà số lượng nhiều á, thì có thể gọi để đặt. Còn mà nếu như tới hên xui như mình á, thì có bữa còn có bữa không nha mọi người. Bánh tiêu ở đây thì mình hơi bất ngờ là ban đầu thì mình nghĩ nó chỉ là bánh tiêu bình thường thôi mọi người. Giống như bánh tiêu ở Sài Gòn bán là một cái bánh không xong rồi mua cái bánh bò kẹp vô á. Thì đến đây nhìn các cô làm rồi mình mới phát hiện ra là bánh tiêu ở đây là bánh tiêu đậu xanh. Đứng nhìn các cô làm rất là thích mắt luôn mọi người ạ. Và các cô rất là thân thiện luôn. Mình đứng mình quay hình mình hỏi chuyện các cô trả lời rất là dễ thương luôn mọi người. Bên đây là nhân gì chị ha? Đậu xanh, còn ở bên kia là ca vé à? Vậy là bánh tiêu với lại bánh hột gà thì bánh nào cũng có nhân đúng không ạ? Đúng rồi. Cái bánh tiêu nó sẽ hơi lạc hơn. Dạ. Mình thấy đặt quá trời đặt luôn rồi gọi điện thoại đặt nữa. Cho nên là nếu như mọi người muốn ăn quán này thì đến sớm nha. Vào những ngày cuối tuần thì mình nghĩ mọi người tới sớm đi, chắc là 2 giờ luôn cho nó chắc ăn. Cái quán của cô thì nó nằm ở số 64/5 Đồ Chiểu, tức là mọi người phải đi vô hẻm. Cái hẻm trước nhà cô thì nó hơi nhỏ cho nên mọi người có chạy xe máy thì vô đậu xe sát vô rồi có thể mua ha. Còn ai mà đi xe ô tô thì chắc phải đậu ở đầu hẻm. Đầu hẻm thì nó có 3 mặt đường mọi người có thể đậu luôn. Một là Lý Tự Trọng nè, hoặc là Lê Lai nè, hoặc là Đồ Chiểu ha. Hồi nãy mình thấy có một anh đậu xe ở ngoài xong rồi chạy vô mua. Nhưng mà cô không có làm kịp, cô nói anh để lại tên đi. Rồi đặt số lượng bánh đi, rồi một lát dòng lại lấy. Cô không thu tiền trước luôn nha mọi người. Dễ thương, dễ sợ luôn á. Nói quá trời nói mà quên mất là cái bánh này nó phải ăn nóng nha. Bây giờ thì ăn thử nha mọi người. Hôm nay thì mình đã order được 2 cái bánh tiêu đậu xanh và 2 cái bánh hột gà. Đây là bánh tiêu đậu xanh. Cái lớp ngoài này thì nó giòn rất là vừa phải và có thêm mè rất là thơm. Bên trong là nhân đậu xanh ngọt vừa phải nha. Hồi nãy cô cũng có nói với mình đó là cái nhân đậu xanh thì nó sẽ ngọt hơi hơi thôi, chứ nó không có ngọt quá. Cái lớp bánh tiêu này rất là mỏng nha, không có bị dày nha. Ăn rất là thích miệng luôn. Đảo. Bây giờ tiếp theo là tới cái bánh hột gà. Bánh hột gà thì cái hình dáng nó sẽ khác. Thấy cân ghê. Để mình tách cái nhân ra cho mọi người coi. Quá là đã.
Đây là nhân ca dé, nhân hột gà đó mọi người ha. Lớp nhân của cái bánh hột gà rất là đầy đặn luôn nha. Mọi người mà có đến tiệm mua thì đứng chờ chút xíu ha, tại vì nó rất là đông. Mà nếu mọi người vô trong coi các cô làm thì đáng mắt lắm luôn á. Rất là kiểu đáng cái thời gian mọi người bỏ ra để nhìn các cô làm rồi có được cái bánh ngon luôn mọi người. Cô làm tới đâu bán tới đó, cho nên bánh nó luôn luôn nóng ha. Mình thích cái cách cô nêm cho mấy cái nhân này quá. Nó không quá là ngọt mọi người, nó rất là vừa phải luôn. Bây giờ mình còn một cái bánh tiêu với lại một cái bánh hột gà. Mình sẽ tranh thủ ngồi để ăn luôn rồi mình đi qua chỗ tiếp theo. Chứ để nó nguội nó sẽ không ngon. Quá trời đã luôn á. Thỏa công sức không ngủ trưa chạy ra đây. Ngon quá. Đã quá hết trơn. Có nên vòng lại mua nữa không ta? Vòng lại mua nữa là sẽ không có bụng để review mấy cái món khác. Một câu nói quen thuộc là định vị của quán sẽ nằm ở bên dưới phần mô tả của video. Bạn nào mà muốn lấy cái số điện thoại để gọi cho cô thì bấm vào cái định vị đó xong vô Google Maps. Có số trọng luôn ha. Sau khoảng 10 phút chạy xe từ phía của tiệm bánh tiêu thì mình đã có mặt trên đỉnh của ngọn núi Tao Phùng, hay còn gọi là núi nhỏ đó mọi người. Cái đỉnh bên đây sẽ là cái đỉnh cao hơn so với cái đỉnh thấp hơn ở phía dưới kia. Đỉnh thấp hơn như mọi người thấy ở đây sẽ là nơi đặt của tượng Chúa Kitô vua Giang Tây. Còn ở trên cái đỉnh núi cao hơn này thì sẽ đặt ngọn Hải Đăng ha. Có một vài thông tin mà mình mới đọc được về ngọn Hải Đăng Vũng Tàu này. Đầu tiên là nó được xây dựng trên ngọn núi cao 170m so với mặt nước biển, và độ cao của ngọn Hải Đăng là 18m từ mặt đất tính lên cái đỉnh ở trên kia mọi người ha. Và cái đường kính của ngọn Hải Đăng là khoảng 3m. Ngọn Hải Đăng này có cái đèn công suất khoảng 500W và có thể chiếu sáng 55 km trong khu vực Vịnh Rành Gái, Vịnh Rành Gái, Gành Rái, Vịnh Gành Rái. Sao cái tên vịnh khó đọc vậy? Vịnh Gành Rái mọi người ha. Và ngọn Hải Đăng này được xây dựng từ năm 1913, là một trong những ngọn hải đăng không chỉ là cổ nhất của Việt Nam mà còn là cổ nhất của Đông Nam Á luôn. Đây rồi, cái góc này có thể thấy được toàn bộ ngọn hải đăng ở phía sau lưng mình. Đây. Chắc cũng lâu lắm rồi mới lên lại trên này luôn đó mọi người. Mấy đợt trước đi Vũng Tàu là làm biếng lắm, không bao giờ chạy lên đây hết. Bữa nay đi mình không có ai chơi chung hết, thành ra là chạy thẳng lên trên đây. Đường lên trên đây thì cũng mình thấy là dễ đi nha mọi người. Cái đường xuống thì mình nhớ hình như là hơi bị sợ tay chút xíu, hơi bị nhát tay chút xíu. Chứ cái đường lên chạy thì thoải mái lắm luôn. Và trên cái dốc cái đường lên này thì có rất là nhiều quán bán bánh flan da ua với lại trứng lòng đào. Một lát nữa mình sẽ tìm một quán để vô ngồi. Mình nhớ hồi đó hình như có ngồi ở một cái quán cà phê nào đó mà nó hướng ra được phía ngoài cái mặt biển luôn, ngắm cảnh rất là thích. Hình như là Sơn Đăng quán hay gì đó ha. Mình thấy mấy bạn trẻ lên đây thường là không có chụp hình ở sát ngọn hải đăng mọi người, mà người ta chạy xe lên đây gửi xong rồi đi bộ dọc dọc xuống một đoạn thì có thể thấy được cái view đẹp hơn hay sao á. Đây là cái view ở bên dưới cái dốc nè mọi người. Cũng ha. Vừa chạy xuống dốc Hải Đăng một chút xíu thôi là tới quán da ua Cô Tiên nha mọi người. Và ở đây mình đã kêu ra một hũ da ua giá 12.000. Ở đây có vẻ rất là nổi tiếng da ua luôn, mình thấy ai cũng kêu cỡ đâu đó 10 hũ đóng đem về mọi người. Trời wow, nó thơm, nó béo. Mình thấy có rất nhiều người đi bộ lên ngọn hải đăng nha, xịn dễ sợ luôn á. Đi bộ lên đây xong rồi ăn hủ da ua hả? Trời ơi đã đời luôn. Lát mình sẽ mua đem về, bỏ trong tủ lạnh của khách sạn ăn từ từ. Rồi đất ơi, một nốt nhạc 12.000 quá ngon. Giờ
Dạ mua xong phải không? Đẩy qua tới một dĩa bánh flan. Dĩa bánh flan 2 cái 20.000 ha. Dạ con cảm ơn. Dạ con gửi tiền luôn. Con cảm ơn ạ. Dạ. Bánh tráng nướng nè mọi người. Bánh flan cũng ok luôn nha mọi người nha. Trong đây có chan sữa với lại cà phê. Tràn qua cái bánh tráng nướng liền. Cái này cô nướng ở trên một cái bánh tráng nó hơi lạ lạ so với chúng ta hay ăn nè. Nó giống như cái đế bánh phồng cơ. Cái này là mấy đứa bé thích lắm luôn nè. Có sốt mayonnaise nè, phô mai nè, rồi chà bông với lại bắp, ngon. Còn một cái món nữa đó là trứng lòng đào ở trên này. Mà mình lỡ kêu cái bánh tráng rồi cho nên là mình không ăn trứng lòng đào. Mình đã từ ở trên ngọn hải đăng chạy xuống và ngay chỗ phía này là bãi trước luôn nha mọi người. Nguyên cái view hoàng hôn bãi trước ở ngoài sau. Cái phía bên đây là cái phía của Bạch Dinh, là cái chỗ hồi trưa mà mình đi tàu từ ở trên bến Bạch Đằng xuống đó mọi người, là nó đậu ở phía bên đây ha. Còn phía bên đây là phía của bãi biển Thùy Vân, nếu như mọi người chạy về phía dưới kia ha. Ở dưới Thùy Vân cũng vui nhưng mà ở dưới đó thì rất là đông du khách. Ở trên đây mình thấy chủ yếu là người dân địa phương á, chiều chiều người ta đi bộ ở đây nè, người ta tập thể dục rồi đi thẳng lên trên ngọn hải đăng luôn. Và đây là ráng chiều của chiều nay. Đúng là ráng cái buổi chiều nay để có được cái hoàng hôn này luôn á mọi người. Cố gắng dớt dát hết sức rồi. Mình đã di chuyển qua bên phía của phía bên hông của nhà hàng Gành Hào. Bên đây thì cũng đẹp nha mọi người. View cũng ê hề luôn. Bây giờ trước khi đi ăn tối thì mình đã chạy từ bãi trước ra bãi sau. Và đây là một trong những cái ngọn tháp biểu tượng của Vũng Tàu những năm gần đây. Buổi tối lên đèn quá là đẹp ta ơi. Để mình đi xuyên vô trong đó luôn nha. Thấy mọi người đang ở trong đó chơi vui quá kìa. Phía bên trong này cái hệ thống đèn đánh sáng liên tục luôn nha mọi người, quá trời màu luôn, đổi màu liên lịa như vũ trường vậy đó. Buổi tối thì nó cũng lên đèn đẹp hơn hẳn so với buổi trưa hoặc là buổi sáng mọi người ra nha. Nhưng mà có một điều là buổi sáng và buổi trưa mọi người đi sẽ thấy những cái đỉnh của các cái tháp này nè, nó sẽ lấp lánh giống như là có giác vàng vậy đó mọi người. Thời kỳ mới nhìn thì mình cứ tưởng là nó mở đèn vào buổi sáng nhưng mà không phải nha. Tối nay thì mình định đi ăn lẩu cá đuối 100.000 dành cho một người, rất là gần trung tâm luôn mọi người, nằm trên đường hình như là Nguyễn Trường Tộ. Xong mình chạy qua đó hết lẩu cá đuối, cái là mình chuyển qua một cái địa điểm khác, đó chính là cái quán này đây, hủ tiếu mật sữa. Nghe hấp dẫn ha, mật sữa hấp dẫn ha. Tới nơi quán hết mật sữa. Tuyệt là bền. Nhưng mà hên cái là quán còn mật ống, cho nên mình đã kêu một tô mì tươi mật ống. Và cái tiệm này thì cũng hơi xa trung tâm chút xíu nha mọi người, nó nằm gần Thích Ca Phật Đài, tức là vòng qua phía
xa tuốt ở phía dưới của Vũng Tàu luôn á. Chạy qua đây hết mật sữa buồn dễ sợ luôn. Cái bình muối ớt xanh của quán quá trời là uy tín chất lượng nè. Ở đây có một cái chú ý mà mình thấy quán để một cái chữ rất là bự, đó chính là sa tế ớt cay nha mọi người. Để bác thử coi cay cỡ nào. Dạ rồi, cảm ơn cô. Đồ ăn đã ra rồi. Ui, hấp dẫn mọi người ơi. Đây là tô mì tươi mật của mình, không có mật sữa, thay bằng mật ong cũng hấp dẫn ha. Cái hương vị này mình thấy giống như là cái hương vị đồ ăn của người Hoa nha mọi người. Có hẹ ở trong này nè, với lại là tóp mỡ ở trên, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Bây giờ thử cái nước nha. Vô rồi. Ok, nước rất ok luôn. Giờ phải bỏ rau vô nè. Trong này thì có giá nè, có cái này hình như là rau cần nè, với lại là salad. Nhanh tay cho giá vô nè, thật nhiều giá cho nó ngon nha. Salad nè, rồi sau đó là rau cần vô. Rồi và cuối cùng là sa tế của quán. Sa tế mà quán nói là cay lắm, để thử nha. Bất chấp lời cảnh báo của quán, mình sẽ cho thật nhiều vô. Như vậy là xong ha, nên xong xuôi. Giờ trộn lên nè. Đây mình cho sa tế hơi lố tay thiệt rồi. Ngoài mực ra thì có tôm với lại trứng cút nữa nha mọi người. Hấp dẫn rồi đó, bỏ rau vô là thấy nó ngon liền. Giờ húp lại cái nước một lần nữa coi nó cay cỡ nào. Cũng được với mình ha, không quá cay. Rau mực, mình siêu thích rau mực chấm vô muối ớt xanh nha. Mực tươi. Quá là tiếc cái mật sữa của quán luôn á. Để lát hỏi cô coi ngày mai có bán mật sữa không, quay lại ăn. Mì tươi dai dai sực sực, đúng cái kiểu mà người ta kéo mì bằng tay á mọi người. Ngon nha, cái mì tươi này. Có vẻ là một tô như vậy là một con mực ống đó mọi người. Người ta cắt ra rất là nhiều khoanh nha. Thấm rồi, sa tế thấm rồi. Đúng, mình nên bỏ ít sa tế thôi nha mọi người. Cay nhá. Cô ngày mai có mực sữa không cô? Hỏi cô ngày mai có mực sữa không cô cũng không biết luôn. Có ngày có ngày không nha. Hãy tới test nhân phẩm nha mọi người. Không sao, tới quán mà không có mực sữa ăn mật ống nha, ngon nha. Quá đã luôn. Trước khi về phòng thì mình đã mua một cái ly trà của cái hiệu trà này, 8 tháng 8 ti. Nhìn cái logo y chang trà sữa Molly không mọi người? Đó là một trong những cái lý do mình muốn uống đó, để coi cái vị của nó có giống Molly không. Nhìn dễ sợ ha. Trời ơi, logo chiếu rồi. Giữ sần hologram chiếu. Thử nha. Mình kêu cái này là trà sữa ô long lài 70% đường, tức là cái mức ít ngọt của quán. Với lại là lấy size lớn là 35.000 mọi người ha. Size nhỏ hình như là 28.000. Còn mấy cái loại khác thì giá nó sẽ khác nữa nha mọi người. Trong cái đợt trước đi Vũng Tàu á, thì bạn mình có kêu mình uống cái này. Nhưng mà lúc mình coi cái đánh giá ở trên Google á, thì mình thấy nó bị đánh giá kiểu nhân viên thái độ với khách hàng, cho nên là mình không cho bạn mình uống. Xong lần này mình đi một mình thì mình quyết định là mình sẽ uống. Okay, thử nha. Hy vọng là ngon nha trời. Cái trà sữa này mình nghe nói là rất là nổi tiếng ở Vũng Tàu luôn á. Cũng được nha. Cũng rất gì và này nọ luôn á mọi người. Vị trà nó thoang thoảng y như Molly luôn. Ngoài cái mùi trà thoang thoảng ra thì nó còn có cái hậu vị chát nữa. Khá là đậm trà đó. Bạn nào thích kiểu đậm trà thì có thể uống được cái quán này nha. Để cái gì dưới này nè, cái dòng chữ nè, Vietnamese Tea Heritage. Cái gì? Di sản trà Việt Nam. Hôm nay mình đến mua là lúc khoảng đâu đó 8 giờ 20. Xếp hàng cũng hơi dài. Vô order sau đó 5 phút sau là có nước rồi ha. Hôm nay mình vô mình order thì mình thấy là thái độ nhân viên rất là ok luôn. Không có bị giống như là ở trên mấy cái đánh giá của Google đâu. Chắc có vẻ là đã cải thiện rồi đó mọi người. Rồi, món nước cuối cùng của buổi tối ngày hôm nay. Uống xong đi ngủ, ngày mai sáng bừng dậy chúng ta sẽ lại tiếp tục khám phá Vũng Tàu. Hẹn gặp lại mọi người vào sáng ngày mai ha. Bye bye. Hello, chào buổi sáng mọi người.
Hôm nay là buổi sáng ngày thứ 2 của mình ở Vũng Tàu. Và sáng nay thì trời chuyển mưa dã man luôn mọi người. Bây giờ đang chỉ mới có khoảng là 7 giờ kém 5. Mình ở trong phòng mình mở cửa sổ ra mình thấy chuyển mưa quá cho nên là mình phải chạy đi ăn ngay lập tức để một lát mưa là mình về phòng mình ngủ cho đã đời luôn. Và bây giờ thì mình đang có mặt ở một cái quán bánh khọt mà mình rất là thích ở Vũng Tàu luôn. Bánh khọt bà Hai mọi người ha. Bánh này mình yêu cầu giòn hay không giòn được luôn đúng không cô? Mà mình cô làm giòn người thì rất là Dạ. có những cái yêu cầu đó thôi. Cô bán được bao nhiêu năm rồi cô? 4 mấy năm. 4 mấy năm rồi. Dạ. Hấp dẫn chưa? Bánh khọt Vũng Tàu là một cái gì đó rất gây thương nhớ luôn nha. Quán này chỉ có bánh khọt tôm thôi nha mọi người, không có mực đâu nha. Khi mọi người vô thì các cô chú trong quán sẽ mặc định là mỗi người là một phần như thế này. Để mình đếm thử coi có bao nhiêu cái nha. Đây có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cái. Rất là chất lượng luôn, con tôm đấy nó ú nụ luôn. Một cái combo đầy đủ sẽ là một dĩa rau với rất nhiều loại rau trong đây nha. Sau đó là có một cái dĩa đồ chua ở bên đây, cà rốt với lại đu đủ, rồi một chén nước mắm. Mọi người ăn cay thì sẽ tự nêm ớt ha. Mọi người nghe được cái tiếng giòn không? Đã lắm luôn á. Mình lấy cái nhân tôm ra rồi nha, cho mọi người thấy rõ cái lớp bột ở bên trong. Rất là mềm, béo ở bên trong này. Mà cái lớp mặt dưới thì rất là giòn nha và cháy cạnh như thế này. Tôm rất là tươi luôn, ăn nó đã, sực sực. Mình thấy bánh khọt của quán này thì sẽ không có bị quá là gắt dầu giống như là ở bên gốc vú sữa. Ai mà thích ăn giòn thì rất là giòn luôn thì ăn ở bên gốc vú sữa. Còn nếu như mà ai muốn ăn cái kiểu nó giòn ở bên ngoài nhưng mà bên trong vẫn còn mềm mại á thì đến thử quán này nha. Giòn không? Đã ha. Bây giờ chuyển qua tiết mục cuốn nha. Salad nè, diếp cá vô, tía tô vô, sau đó là thêm rau quế vô nha. Đây ha. Rồi thêm một miếng đồ chua vô. Cuối cùng là thêm một cái bánh vô để lật cái mặt xuống để cho con tôm không có rớt ra. Chấm vô nước chấm. Mọi người muốn ăn mềm thì cứ dặn cô chú, muốn ăn giòn thiệt là giòn thì cũng dặn cô chú luôn. Ăn ở quán này nếu như mọi người muốn không bị quá là đông á thì nhớ tranh thủ đi ăn sớm nha. Mình nhớ là sau 8 giờ một cái là quán siêu đông. Sau khi ăn sáng xong thì mình đã chạy lên thẳng khu vực tượng Chúa. Nhưng mà có một vấn đề xảy ra là bây giờ tượng Chúa người ta sẽ cấm mặc quần cụt từ ngay phía dưới cái chân núi leo lên luôn nha mọi người. Mình nhớ hồi đó là mình có thể mặc quần cụt leo lên tới chân của tượng Chúa. Nếu như mà muốn lên trên tượng Chúa thì có thể thuê mấy cái quần ở trên đó, cái quần dài á, để trồng vô rồi chui lên. Nhưng mà bây giờ thì họ cấm từ ngay phía bên dưới luôn. Và họ cũng không có cái dịch vụ thuê quần dài luôn mọi người. Mình có hỏi lý do là tại sao thì các bạn có nói là bây giờ người ta đang có xây thêm cái nhà nguyện ở dưới cái khu vực núi đi lên, thành ra là phải trang nghiêm ngay từ đầu. Và khi mà cho thuê quần dài thì phát sinh quá nhiều thứ cho nên là họ đã ngừng cái dịch vụ đó luôn. Mình thấy có một cái quán ở bên dưới người ta bán mấy cái quần dài luôn. Mọi người nếu như mà có muốn leo lên thì có thể mua ha. Mình đang suy nghĩ xem là mình có nên đi kiếm một cái quần dài khác để mình mua rồi mình mặc luôn. Rồi mình sẽ leo lên đó sau. Để suy nghĩ. Bây giờ thì mình đang ở khu vực bãi Thùy Vân, bãi sau đó mọi người. Và phía sau lưng mình bây giờ đang là tượng Cá Ông rồi ha. Giờ đi xuống bãi biển chơi chút xíu nè.
Dạo này mình thấy ở Vũng Tàu hay có mấy cái khu nhà như thế này, hình như là của những nhân viên cứu hộ bãi biển. Mình thấy có rất là nhiều bạn trẻ chụp hình check in ở những cái nhà này nè. Chụp lên nhìn nó không có giống ở Vũng Tàu tí nào luôn mọi người. Cái nhà này màu đỏ, đằng kia màu cam, tuốt dưới kia có màu vàng nữa, có vẻ là 7 sắc cầu vồng luôn á. Mọi người có thấy xa xa ngoài kia có một cái hòn đảo không? Đó là đảo Hòn Bà ha. Vào những ngày nước rút thì sẽ có một cái con đường hiển lộ để cho mọi người có thể đi ra ngoài. Còn ngày nào nước rút thì chắc search Google nha mọi người, mình cũng không biết luôn. Chưa bao giờ mình đi ra ngoài hết. Tượng Chúa Kitô có thể nhìn thấy từ đây rồi nè mọi người. Và đi vô cái quần dài đó thì ấy ơi, ấy ơi, vậy kia. Phải công nhận là bãi biển Vũng Tàu dạo này quá là đẹp luôn. Sau khi xây xong cái công viên dọc biển này thì mình thấy người ta quy hoạch cải tạo lại tất cả mọi thứ, nhìn nó ngăn nắp, trật tự, sạch sẽ. Và hàng rong thì cũng không cho phép bán ở bên dưới luôn nha mọi người. Chỉ có những cái hàng quán hình như là được chỉ định hay là có đăng ký thì mới được bán thôi. Không biết mọi người có thấy mấy con chuồn chuồn nó bay là đà ở đây không? Đó, chuồn chuồn bay thấp thì mưa. Một lát mưa cho coi. Lo quá lo cho chuyến Vũng Tàu hôm nay của tôi quá trời. Mình sẽ đi kiếm một cái tiệm bánh bông lan cũng rất là nổi tiếng, hình như đâu đây, ngay khu vực bãi sau này thôi, để mua bánh ăn. Và đây là ngọn tháp Tam Thắng ở bãi sau Vũng Tàu vào buổi sáng ha mọi người. Hôm qua mọi người có nhớ là mình nói ở trên những cái đỉnh tháp này nè, nó hơi vàng vàng, nhìn từ xa như nó mở đèn đó mọi người ha. Mình đã về khách sạn biến hình và ghé qua Lotte Mart để mua cái quần dài. Thực ra là cái quần cụt sáng nay của mình thì nó hơi cụt so với quy định quá mọi người, nó gần lên tới nửa cái gói. Nếu như mọi người mà mặc quần cụt mà muốn leo núi thì vẫn có thể được, với cái điều kiện là cái quần cụt mọi người nó phải qua cái gói nha, nó phải phụ cái gói thì mọi người mới có thể leo núi được. Tuy nhiên là với cái quần cụt đó thì khi lên tới tượng Chúa mọi người sẽ không có ra cái phần cánh tay được, tức là không có leo vô trong cái pho tượng được đó mọi người ha. Cho nên tốt nhất là mọi người hãy có một cái quần dài đi để leo núi rồi lên luôn tượng Chúa tham quan luôn lần ha. Mình ghé Lotte mình mua cái quần này cỡ đâu đó 270, thấy cũng ok, có gì mốt mặc luôn mọi người. Bây giờ leo núi hen. Trời mát mẻ quá trời. Thời điểm mình đang leo bây giờ đang là khoảng 10 giờ rưỡi sáng ha mọi người. Ở mỗi cái móc mà mọi người đi nó sẽ có một cái con số nằm ở bên phía tay phải. Mọi người để ý là mọi người sẽ thấy là cái bậc thang đó là cái số bao nhiêu. Trên đây là số 300 rồi nè. Mình quên nói là còn một cái quy định này nữa là mọi người sẽ không được đem chai nước nhựa lên trên khu vực ở trên đây nha. Bây giờ thấy người ta bảo tồn cái khu này quá tốt luôn á, tránh cái tình trạng xả rác đó mọi người. Leo tới đoạn giữa núi thì có thể nhìn thấy được mũi Nghinh Phong từ ở phía trên này rồi nè mọi người. Một cái mũi đất kéo dài ra phía biển. Đây là một trong những cái địa điểm ngắm hoàng hôn nổi tiếng ở Vũng Tàu nè. Nhân dịp đang có một cái view quá là đẹp ở ngoài sau lưng, mình quyết định ngồi lại hóng gió luôn và lấy bánh bông lan ra ăn. Đây, cái hộp bánh bông lan hồi nãy mình mới vừa mua nè mọi người. Mình sẽ để định vị của quán bên dưới phần mô tả của video ha. Hồi nãy mình vô thì chị chủ rất là dễ thương luôn, mình xin chị quay, chị nói là tự nhiên đi em, thoải mái luôn. Thế là mình lao vô mình quay được quá trời những cái footage đẹp luôn. Bắt đầu đổ một mẻ bánh mới nè mọi người. Bánh bông lan ở đây là làm bằng trứng vịt nha. Và chị sẽ nướng bằng lò than. Sẽ có hai mặt than. Than ở bên dưới lò là một, và than để ở bên trên cái nắp là cái mặt than thứ hai. Đấy, để lên. Lâu lắm rồi mà mới thấy cái kiểu nướng bánh bông lan này luôn. Sau khi mà cái bánh nó ráo mặt rồi thì chị sẽ mở ra để nhân lên. Nhân ở đây thì có trứng muối nè, phô mai nè, chà bông nè, hoặc là mọi người có thể kêu luôn 3 loại giống mình ngày hôm nay. Mình đổ bánh mới liên tục luôn chị ha. Dạ. Mình bán được bao lâu rồi chị? Hơn chục năm rồi, cổ truyền rồi đó.
Nhìn cái kiểu đổ bánh ngon lắm luôn á mọi người. Chị sẽ đổ bánh liên tục luôn nha, cho nên là bánh mới thường xuyên. Khi mọi người tới thì có thể đứng coi chị đổ luôn. Mọi người có thể chọn topping là phô mai nè, trứng muối nè, với lại chà bông. Hôm nay thì mình kêu một cái hộp hỗn hợp luôn, có 3 vị luôn nha mọi người. Mấy đợt trước ra Vũng Tàu á, thì mình thường ăn cái bông lan trứng muối của Golden Bakery, cũng khá là ngon mọi người. Cái tiệm bánh đó thì nó có rất là nhiều chi nhánh, mọi người tìm cái chi nhánh nào mà vắng vắng á, mọi người mua cho nó đỡ xếp hàng ha. Mình nhớ có một cái chi nhánh mình mua mà nó rất là ít xếp hàng luôn, vô một cái là mua được luôn, hình như là nằm trên đường Lê Hồng Phong hay là Nam Kỳ Khởi Nghĩa gì đó. Giờ thì ăn bánh của A Tỷ nha. Hồi nãy cái câu đầu tiên khi mình vô tiệm mình hỏi chị là bánh bông lan này có phải đổ bằng trứng vịt không? Chị nói một cái là mình thấy nguyên một bầu trời tuổi thơ nó tràn về mọi người. Tại hồi nhỏ mẹ mình cũng hay làm bánh bông lan bằng trứng vịt lắm. Cái mùi nướng là nó sẽ thơm hơn rất nhiều so với là bánh bông lan nướng bằng trứng gà nha mọi người. Thơm thật sự luôn. Và đây là cái cách mà quán để topping ha. Trứng muối nè, với lại là phô mai. Và khi mọi người kêu chà bông á, thì chị sẽ bỏ riêng một cái bịch chà bông như thế này. Thôi bây giờ mình ăn cái vị trứng muối với lại phô mai trước nha. Cái trứng muối của chị là chị lấy từ cái lòng đỏ trứng muối ra luôn, chứ không có thêm phụ gia gì hết nha mọi người. Cho nên là cắn vô một cái là ăn được nguyên cái gốc 8 của cái lòng đỏ trứng muối. Ngon lắm luôn. Bánh rất là mềm mịn nha. Bây giờ nó đang nguội rồi đó, mà nó mềm mịn cỡ này. Khu này đang gió quá cho nên là mình ngại phôi cái bịch chà bông này ra, mắt con nó bay tùm lum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 10 cái tổng cộng trong cái hộp này, 35.000 nha mọi người. Rất ngon luôn á. Rất đáng thử nha. Rất nhanh thôi, chúng ta đã lên tới khu vực tượng Chúa Giang Tây ha mọi người. Mình nhớ hồi đó khi mà mình leo lên đây thì hai bên trồng rất nhiều hoa ngũ sắc đó mọi người. Nhưng mà hôm nay thì không thấy đâu hết trơn người ta. Chắc có vẻ là dọn hết rồi. Leo lên tới bên trên rồi nhìn xuống thì mới thấy là cái đường ở bên dưới này. Cái khung này quá là đẹp luôn á mọi người. Trời ơi, biển ở dưới giờ này buổi trưa nó chiếu nắng xuống cái màu xanh ngọc. Siêu đẹp luôn. Và lên tới trên này thì tổng cái bậc thang mà mọi người bước lên á là 811 bậc mọi người ha. Nhưng mà theo ghi chú ở phía trước tượng Chúa thì ghi là 900 bậc. Theo những thông tin mà mình đọc được ngay cái chú thích phía trước của mặt cái bệ tượng này thì tượng Chúa Kitô Vua này tọa lạc trên núi nhỏ hay còn gọi là núi Tao Phùng với độ cao là khoảng 130m so với mặt đường và 176m so với mặt nước biển. Từ vị trí này thì tượng Chúa đang giương tay hướng ra biển lớn, biểu trưng cho sự che chở, ban phúc lành cho thành phố biển Vũng Tàu. Công trình này thì được khởi công vào tháng 3 năm 1975 và chính thức làm phép và khánh thành vào ngày 24 tháng 11 năm 1994. Và để lên tượng Chúa thì mọi người hãy đi ra phía ngoài sau ha. Khu vực lên tượng ở đây. Kiến trúc bên trong lòng pho tượng này thì được gọi là kiến trúc mở, với tổng cộng là 6 ô cửa sổ có hoa văn hình chữ thọ, được bố trí 3 ô ở phần thân trước và 3 ô ở phần thân sau. Những ô cửa sổ này ngoài chức năng trang trí thì nó còn giúp cho phần lòng tượng có thể đón được ánh sáng và những cơn gió mát từ biển Đông thổi vào. Từ phía trong những cái ô cửa sổ này thì mình có thể phóng tầm mắt về phía đại dương và cả phía thành phố để có thể ngắm trọn được vẻ đẹp của thành phố biển này. Phần cầu thang bên trong lòng tượng thì có tổng cộng là 133 bậc, được làm bằng đá mài và thiết kế theo hình xoắn ốc. Nó sẽ đưa lối chúng ta từ phần chân leo lên đến phần vai của tượng Chúa. Và tại đây thì sẽ có 2 ô cửa dẫn ra phần cánh tay đang dang rộng. Cái lối ra cánh tay này nó rất là hẹp luôn nha mọi người, và chống chỉ định cho những ai sợ độ cao nha. Khi mà bước lên rồi thì mọi người sẽ thấy là cái phần cánh tay bên ngoài người ta sẽ lắp một cái hệ thống bàn đinh ở đây để tránh việc khách tham quan leo ra cái phần bàn tay bên ngoài. Cái phần lan can ở đây thì nó cũng khá cao. Mình cao 1m7 và khi mình bước ra thì mình thấy nó cũng ngang ngang cái phần nách của mình. Cho nên là cái việc đứng ngắm cảnh ở trên cánh tay này thì mình thấy cũng khá là an toàn. Tuy nhiên là mọi người nhớ đừng có chen lấn nha. Cứ lần lượt lên tham quan thôi mọi người. Người này tham quan xong thì đi xuống rồi người khác sẽ đi lên. Và các bạn nhớ là cũng đừng đứng trên đó lâu quá nha. Hãy nhường lượt cho người khác. Tổng chiều dài sải tay của pho tượng này là 18,4m. Trong đó thì mỗi bàn tay dài 2,2m và ngón giữa ở mỗi bàn thì dài 1,1m. Từ cái khu vực quan sát ở trên cánh tay này thì chúng ta có thể nhìn thấy được rất rõ khuôn mặt của tượng Chúa. Vầng hào quang ở trên đỉnh đầu tượng thì có tổng cộng là 9 tia. Nó vừa mang một ý nghĩa thiêng liêng mà cũng vừa đảm nhận vai trò làm cột thu lôi chống sét cho toàn bộ pho tượng. Và từ đây thì chúng ta cũng có thể nhìn thấy được hòn bà.
Hồi nãy mình mới vừa nói là không biết cái đường dẫn ra đảo khi nào nó hiển lộ. Thì bây giờ khi đứng ở trên tượng Chúa nhìn xuống lúc 12 giờ trưa thì mình thấy cái con đường đó luôn nè mọi người. Còn ở phía bên đây thì chúng ta có thể nhìn thấy được mũi Nghinh Phong mà lúc nãy mình có nói là một trong những địa điểm ngắm hoàng hôn rất là nổi tiếng ở Vũng Tàu. Trước khi leo vào tượng thì mọi người cũng nhớ là phải gửi lại túi xách nè, ba lô, mũ nón và cả giày dép ở lối vào nha. Phần không gian cầu thang bên trong lòng tượng cũng như lối ra và lan can ở bên ngoài thì sẽ khá là hẹp, cho nên khi tham quan thì chúng ta nhớ nhường nhau và chú ý là giữ trật tự nha mọi người, vì đây là một địa điểm tôn giáo rất là trang nghiêm. Vào năm 2012 thì tượng Chúa Kitô Vua đã được sách kỷ lục Việt Nam công nhận là tượng Chúa Kitô lớn nhất châu Á. Mình nhớ là hồi nhỏ mỗi lần ra Vũng Tàu thì lần nào cũng leo lên tượng Chúa. Tuy nhiên là khi lớn lên rồi thì đi ra Vũng Tàu rất là làm biếng luôn, toàn là đi ăn đi ngủ không à. Đây là một trong những lần hiếm hoi khi ra Vũng Tàu trong những năm gần đây mà mình leo lên tượng Chúa. Và mỗi lần leo lên tượng Chúa thì cái cảm giác lúc nào cũng giống như là lần đầu tiên leo lên vậy đó mọi người. Rất là ồ wow luôn nha. Như vậy là mình đã tham quan xong tượng Chúa Kitô Vua. Tổng chiều cao của tượng là 32 m. Tuy nhiên là từ phần chân cho tới cái phần đỉnh của cái hào quang ở bên trên của tượng thì cao 22 m thôi ha mọi người. Còn 10 m còn lại là cái phần bệ ở bên dưới. Đây là một cái địa điểm tham quan mà mình nghĩ mọi người có ghé Vũng Tàu thì nhớ đi leo lên núi này nha. Nó không tốn một cái mức phí nào luôn mọi người ạ. Và nếu như mọi người muốn cúng dường cho tượng thì ở phía bên trong của bức tượng khi mọi người đi xuống sẽ có một cái thùng công đức. Mọi người có thể bỏ tiền vào trong đó ha. Em đang quay hướng này. Sắp tới rồi, cố lên chị. Dạ. Ở đây là cái view khi đi xuống nè mọi người. Hồi nó đẹp. Hồi nãy thì mình đã ở trên vai tượng Chúa, bây giờ thì Chúa đang ở trên vai của mình. Và mình thấy hình như ở trên đây có giờ nghỉ trưa nha. Sẽ nghỉ từ đâu đó từ 11 giờ rưỡi cho tới 1 giờ rưỡi. Thành ra là cái khung giờ đó mọi người có đi thì nhớ chú ý. Nếu mà nghỉ trưa thì chắc là mọi người cũng sẽ không có leo lên trên tượng Chúa được luôn ha. Cho nên là tránh cái khung giờ đó ra nha. Mình thấy hàng quán bây giờ người ta kéo cửa đi ngủ trưa hết trơn trọi rồi. Mới vừa xuống chân núi một cái mưa banh chành luôn mọi người. Trời đất ơi, mưa mà trời đen thui tùi lùi luôn. 12 giờ trưa mà nhìn như tưởng là 6 giờ tối. Mình quyết định là đi đẩy một cái lẩu cá đuối. Và mình đang ở trong cái quán lẩu 100k ha mọi người. Quán lẩu 100k nằm trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa. Ở ngoài Vũng Tàu này có rất là nhiều quán lẩu 100k, cho nên mọi người cứ search ở trên Google nha, thấy quán nào thì cứ ăn thử. Có một cái quán nằm trên Nguyễn Trường Tộ mà qua giờ mình cứ ghé là một là chưa có, hai là hết. Rau thì kiểu giống như đặc trưng của một nồi canh chua thôi ha. Có bắp chuối nè, bạc hà nè, đậu bắp nè, với lại là rau muống ha. Rau thấy không tươi lắm mà hơi heo heo nha. Nồi lẩu cá đuối măng chua của mình đã sôi sùng sục. Thơm lắm mọi người ơi, thơm xỉu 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 xỉu. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cho rau vô. Đây là rau chuối nè, bạc hà nè, đậu bắp nè và rau muống vô. Cá đuối thì mình thấy được cỡ đâu đó 4-5 cục nhỏ nhỏ ha mọi người. 100k thì cũng không yêu cầu đầy đặn hơn ha. Bây giờ thử nha. Thơm mùi măng, có xả xả nhẹ ở trong này, không quá chua và ngọt nha mọi người. Nó sẽ thiên ngọt một chút xíu. Ai mà ăn mặn thì phải nêm thêm nha. Đây, cá đuối chấm vào dĩa nước mắm mặn. Hy vọng là sẽ tươi. Tươi nha mọi người. Ngon á, thật ok á. Đây là măng ha mọi người, sắc bản rất to và mỏng mỏng. Mình thấy cái măng ở đây người ta làm rất là ngon nha. Nó giòn, nó tươi và nó non đó mọi người, ngon lắm. Trời đang mưa, đẩy cái lẩu cá đuối quá chứ đã. Đây là một cái phần cá đuối có xương nè, chấm vô nước mắm mặn một cái. Nhai được cái phần sụn giòn giòn, ăn rất là thích miệng luôn. Cái xương này nhai luôn được nha, mạnh miệng lên. Đây là cái phần vây rìa rìa của con cá đuối ha. Cái phần rìa thì nó sẽ có xương đâm ngang ra, nhưng mà xương cá đuối thì nhai được luôn, cho nên là mọi người yên tâm. Cái này cái phần đuôi của con cá đuối nè mọi người, nó còn gai gai ở trên đây luôn nè. Ăn phần đuôi này hơi ngại miệng nha, để né cái gai đó ra. Đây một miếng cá đuối quá là mập. Hôm bữa hình như mình có coi được là cá đuối ở ngoài Vũng Tàu này có hai loại.
không nhớ tên chính xác của nó, nhưng mà nó phân biệt là cái loại nào mà kiểu hơi vàng vàng cái thịt một chút xíu á thì giá thành nó sẽ đắt hơn, còn cái loại nào mà nó đen cả hai mặt da á, thì cái giá thành của nó sẽ rẻ hơn. Mấy lần đi Vũng Tàu thì mình ghim rất là nhiều quán lẩu cá đuối khác nhau, tuy nhiên là những cái quán mình ghim á thì thường là cái khẩu phần người ta bán dành cho 2 người trở lên, chứ không có phần nào bán cho một người hết, mà 2 người thì mình sợ là mình sẽ ăn không hết, cho nên là lần này mình đi thử mấy cái lẩu 100.000 coi nó như thế nào. Lẩu dạng này ai mà đi một mình á thì ăn cho biết, trải nghiệm thôi, chứ ai mà đi nhiều người nhóm gia đình á thì có thể tìm những cái quán lẩu khác nha. Cái quán lẩu kiểu 100.000 này thì cái chất lượng của nó sẽ không khiến mọi người hài lòng lắm đâu, nhưng mà nếu như đi một mình á mà được trải nghiệm cái kiểu này thì cái cảm giác nó lại khác ha. Hồi nãy sau khi ăn lẩu xong thì trời mưa ầm ầm luôn mọi người, xong mình phải chạy về khách sạn mình ngủ. Mình phải chạy về nha, mình không có cố ý chạy về ngủ nha mọi người. Xong mình ngủ đâu đó tới cỡ 2 mấy 3 giờ và mình dầm mưa chạy tới quán cái này là quán kem bơ sầu riêng ha mọi người. Quán này cái decor bên ngoài dễ thương vô cùng luôn mọi người, kiểu một cái nhà cũ mà anh chị làm thêm cái dàn hoa rồi treo cờ giăng đèn, có mấy cái tủ cổ cũ này nữa, nhìn xinh dã man luôn, không gian rất là ấm cúng luôn nha. Và mình đã kêu ra một ly kem bơ sầu riêng, giá là 60.000 cho ly kem bơ này mọi người ha. Thành phần trong đây thì có kem bơ ở bên dưới nè, rồi có kem ở trên này, có dừa sấy với lại là nguyên một múi sầu riêng. Hồi nãy tới quán là anh chủ anh ngủ trưa luôn mọi người, bữa nay mưa quá không ai đi ra đường hết trơn, tội nghiệp ảnh bán cũng chậm. Hồi cái màn nhìn xinh xỉu. Kem bơ rất là mịn và thơm nha. Mà như lần trước mình ăn ở Đà Lạt thì cái độ lạnh vẫn đến từ cái viên kem, chứ không có đến từ cái bơ ở bên dưới nha. Cái dừa sấy của anh hình như là nó có bọc một lớp đường ở bên ngoài á, chứ không phải riêng gì là dừa không. Bước vô quán tự nhiên có cảm giác đang ở Đà Lạt luôn mọi người. Trời ơi, nguyên một múi sầu riêng luôn nha mọi người. Sầu riêng hạt lép, bùi bùi, đắng đắng, đúng vị sầu riêng mình thích. Hồi nãy nằm ở khách sạn làm thiêu mém ngủ nữa rồi đó mọi người, ra ăn ly kem bơ tỉnh người, giờ là bất chấp mưa gió để đi chơi luôn. Không thể để ngày hôm nay ở Vũng Tàu trôi qua một cách lãng phí như vậy được. Chiều nay đúng nghĩa là bất chấp mưa gió để đi chợ luôn mọi người. Mình đang có mặt tại chợ hải sản Xóm Lưới ha, một khu chợ quá là nổi tiếng ở Vũng Tàu rồi. Trưa nay trời mưa cho nên có vẻ hơi điều hiu một chút xíu. Quá trời các mặt hàng luôn. Để mình đi lướt thử một vòng coi, xem mình sẽ ăn được gì khi chỉ có một mình. Chắc mua mấy ghẹ về chất lên một gói mì tôm nhìn cho nó hoành tráng. Ăn gì anh ơi? Không ăn canh đồng dung 1-3 kg thôi. Rồi chắc cô chắc. Ok. Cô này đang bán sao vậy chị? 250. Đó 200.000 ký đó. Cái Phố 12 tôi điện cho nó đem lên thôi. Cua 250 một ký nào mọi người nhìn đã không? Trời ơi, bự bự không ha. Mấy cái con này không ngon em để lại cho mình. Mình 2 kg, mình 4 kg. Chị lựa rất kỹ luôn á. Dạo này chợ Xóm Lưới sẽ chia thành 2 khu vực đó mọi người. Một khu vực là ở phía ngoài này, mọi người có thể chạy xe vô rồi mua luôn. Một khu vực còn lại mình vừa đi là ở trong đó kiểu phố đi bộ ha. Giá ở 2 khu vực này lần trước mình mua thì mình thấy cũng không chênh lệch nhiều lắm. Quá trời các loại ốc luôn nè mọi người. Ôi trời ơi, tươi ghê luôn á. Wow.
Hàu ở đây mọi người có thể mua rồi người ta sẽ tách vỏ cho mọi người luôn nha. Tách vỏ thì có lấy công nha mọi người. Sò điệp đâu nè. Đây có tôm tích nè mọi người. Mấy con này nó ngất xỉu rồi thì nó rẻ hơn ha. Mấy con sống ở trong đây thì đắt hơn. Trong đây cỡ 630 nè. Hôm này Đồng Khe nó mới về, mới ngọt ra luôn đó. Ngon rồi chết. Mới ngọt 300 anh ha. Công nó còn công như vậy là tập nó nhiều, thấy không? Chứ không phải tôm tầm bậy đâu. Mấy con này ngon nè, con này nè. Tôm cái công vòng nè. Nè mấy con này nè. Đây ghẹ bông hồi nãy là 350. Ghẹ bông tươi quá nè. Đó, bơi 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 luôn. Con bên đây kêu ghẹ gì chị? Ghẹ 3 chấm hả? Lựa cho em 2 con bự bự đi. Dạ rồi. Mình lại quay về với việc là rất là trung thành với ghẹ nha mọi người. Đợt này mình mua 2 con ghẹ, giá là 230 cho 1 kg. Mình hỏi chị mình mua 2 con được không? Tại có mình ăn là chỉ ok luôn. 2 con chỉ cân cỡ đâu đó gần 500 gram. Chị giảm giá cho mình còn có 100.000 à. Ngày mưa gió bán đồ cũng dễ thương quá trời. Giờ có 2 con ghẹ này rồi, ghé mua một gói mì với lại đồ chấm, xong về khách sạn nấu gói mì đặt 2 con ghẹ lên. Đã ha. Trước khi chạy về khách sạn để nấu mì thì mình có ghé qua đài tưởng niệm liệt sĩ, là ngay khu vực bùng binh của những con đường lớn ở Vũng Tàu đó mọi người. Từ ở phía trên này có thể nhìn xuống được rất là nhiều những cái ngã đường khác nhau nha. Và cái view ở trên đây quá là xuất sắc luôn. Đây là gian bếp ở chỗ cái home của mình nè mọi người. Hên quá là có cái gian bếp này cho nên hôm nay mình mới có thể thực hiện được cái âm mưu đi mua ghẹ về nấu mì gói ghẹ ăn. Đây là 2 con ghẹ của mình. Hồi nãy lúc mua là nó còn sống luôn á, không biết bây giờ mấy bả xỉu chưa. Đây một bà có vẻ là sụi lơ rồi, để đây rửa nha. Một bà nữa nè. Đây một bà còn lại. Hồi nãy lúc mua là tỉnh queo luôn mọi người, chị bắt lên mà nó queo quẩy luôn á. Mình chở đi vài vòng xong xỉu rồi nè. 2 bé ghẹ 100.000 của mình, 500 gram ha mọi người. Bây giờ phải rửa trước khi hấp lên. Được cái ở chợ hải sản xóm lưới này, hôm trước mình có mua thử một lần ghẹ rồi mọi người. Bán rất là ok luôn nha, người ta bán cũng thật thà. Mọi người có thể đi hỏi giá ở các tiệm nào ok thì mọi người mua. Ví dụ như hồi nãy mình có hỏi tiệm đầu tiên thì mấy anh bán cho mình là khoảng 250. Còn ở đây thì chị bán cho mình có 230 thôi. Đó, kiểu vậy ha. Nếu như mà mọi người mua về mà mấy em ghẹ này còn ngọ ngoại á, là mọi người sẽ phải làm cho mấy em xỉu đi nha. Để vô ngăn đá hoặc là ngâm đá mấy em. Khi mà mấy em xỉu rồi á, thì mọi người hấp hay là luộc thì nó sẽ không có bị rớt càng nha mọi người. Hồi đó mình không biết á, mình để nguyên một con ghẹ mà nó ngoe ngoải vô cái sửng hấp cái lát ra rụng hết càng hết que đồ luôn mọi người. Tại vì lúc mà em nó nóng quá, em nó ngọ ngoại á là mấy cái càng rớt hết. Trời em này có vẻ một lát một hồi mới là nó sẽ tỉnh dậy. Thấy còn ngọ ngoại nha. Nãy lúc mua thì chị bán hàng chỉ có hỏi mình là muốn ăn ghẹ đực hay ghẹ cái. Cái lúc đó mình chưa suy nghĩ được gì hết, mình nói em thích ăn ghẹ thịt đó chứ em không có thích ăn ghẹ có gạch nha. Thì chắc là chị đã lựa cho mình cái con mình nghĩ là con đực. Mình không nhớ cái vụ bikini này cái nào đực cái nào cái nè. Hình như là cái con mặt thông kiểu này nè. Tam giác như thế này nè sẽ là con đực. Còn cái con mà mặt yếm á, thì sẽ là con cái. Rồi mình đã chuẩn bị ở đây một cái nồi có nước ở bên dưới và để sẵn một cái dĩa ha. Tại vì cái hôm này mình thấy không có dụng cụ để hấp. Rồi thì sẽ cho mấy em ghẹ vô. Đây. Đó, để vậy cho đẹp thôi chứ thực ra lúc hấp thì mình sẽ lật ngược nó lên. Tại mình nghe đồn để ngược như vậy thì cái nước ngọt nó sẽ chảy vô cái mai, thì cái con ghẹ nó sẽ không có bị mất cái chất ngọt. Bé số 2 cũng lật ngược lại luôn. Rồi bây giờ lên lò nha. Đậy nắp lại. Sôi dữ rồi đó, để mở ra thử nha. Wow,
Ê, coi bộ để cái dĩa vô thật là vô nghĩa luôn rồi mọi người, nó tràn lên trên cái dĩa luôn á. Tranh thủ review gian bếp cho mọi người nè. Khu tủ lạnh bên đây ha, rồi bên đây là có ở khu vực chậu rửa đồ nè. Đó, dụng cụ nấu bếp, rồi chén, muỗng, nĩa, đũa, có hết luôn. Dao kéo có đầy đủ nha mọi người. Và cái gian bếp này thì nó nằm ở chỗ cái khu vực chung. Nó có cái bàn sinh hoạt chung ở đây luôn. Đấy. Sau khoảng 10 phút thì coi bộ được rồi nha. Mở nắp nha mọi người. Đưa em nó qua đây. Ôi, cái nước tiết ở trong cái dĩa nhìn ngon quá. Wow. Và đây là thành quả của mình. Trời ơi, nhìn hai em nó kìa, thiệt là hấp dẫn quá đi. Mình đang phải thì thầm tại vì mình ngồi ở khu vực bàn ăn chung và các phòng xung quanh thì có khách ở. Bây giờ tách nó ra nha mọi người. Hy vọng là không có bị ớt nha, ớt là quê lắm á. Cũng rất gì và này nọ nha. Bẻ cái khúc này ra mà nó ra nguyên một cái đùi là quá đã luôn á. Nó không ra đùi, nó ra chút xíu. Ok, bẻ luôn con còn lại nha, để coi làm sao. Wow, con này có vẻ chắc hơn cái con bé, nó to luôn á mọi người. Ra được nguyên một cái đuôi luôn. Sau đây là tiết mục trình bày. Không đẹp lắm, đây hướng này. Đúng rồi. Cái tô này nên bán bao nhiêu đây mọi người? Tô mì gói cuối tháng hả? Ủa lộn, tô mì gói đầu tháng hả? Nhìn ghê biến thái dễ sợ. Đại đại đi mọi người ha, ăn nha. Tao nói anh chị cho nó cực khổ gì không biết nữa. Cái phần này để mình tính nha. Dạ là 100.000 nè. Hồi nãy mua muối áo xanh với lại mì là 29.000 nữa, 129.000. Cái nồi lẩu hồi trưa là 117.000. Mình thấy cái mì của mình có bộ chất lượng hơn rồi đó. Đây là cái đùi ghẹ hồi nãy. Ôi đảo quá. Không còn gì sướng bằng mà đi Vũng Tàu mà được đi ra chợ mua hải sản xong về nhà tự nấu ăn mọi người. Nó đã lắm luôn á. Nó khác rất nhiều so với cái cảm giác mà đi ra ngoài quán kêu hải sản ăn nha. Cái đùi còn lại đâu rồi. Chấm dùng muối xanh nè. Nó tự tắt ra luôn nè mọi người. Nó chắc thịt tới từng cái khớp ở đây luôn nha mọi người. Đã chứ. Mình thích ăn ghẹ hơn ăn cua tại vì ăn ghẹ nó dễ bóc hơn nè. Đây là cái thân mình của con ghẹ. Hơi ốp một xíu chứ nó không có chắc hoàn toàn mọi người. Nhưng mà thịt vẫn rất là nhiều nha. Đợt trước mình đi với bạn mình á, cái thuê nhà ở bên Đời Sống. Đời Sống là một trong những cái apartment rất là nổi tiếng ở đây. Và ở bên đó cái bếp của nó quá đã luôn mọi người, đầy đủ trang thiết bị luôn. Mọi người mà có ở bên Đời Sống thì tìm cái căn nào mà có thể nấu ăn được, mua hải sản về nấu đã lắm luôn. Tối nay mình đang đi dạo trên đường Thùy Vân thì phát hiện ra có một cái phố ẩm thực tên là Roma Bay nè mọi người. Nhìn rất là sáng sủa nha, hàng quán coi bộ cũng dữ á. Để đi vô coi thử nha. Nhìn thì ê hề gian hàng ở trong đó nha mọi người, nhưng mà nó cứ lặp đi lặp lại á, có 2-3 quầy nó cứ lặp đi lặp lại thôi. Chắc là do cũng mới cho nên là chưa có nhiều gian hàng ở trong cho lắm.
Dạo phố đêm Vũng Tàu xong thì mình tình cờ thôi nha mọi người, chạy ngang cái tiệm bánh Golden Bakery. Hôm nay thì mình tới khá là trễ, gần như là hết bánh luôn mọi người. Và may mắn là do nó gần hết bánh cho nên là vô cái mua luôn khỏi cần xếp hàng. Chi nhánh mình mua ngày hôm nay nằm trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa. Tính ra là khách sạn mình ở bên đây ngã tư, rồi cái tiệm bánh là nó ở phía bên kia ngã tư luôn. Băng qua cái là tới. Đặt cái khách sạn này dễ mập dễ sợ luôn á. Và kế bên cái tiệm bánh này thì có một cái tiệm trà sữa tên là Soliti. Và ở đây mình kêu một cái trà sữa ô long gạo rang, uống rất là ok luôn nha mọi người. Quay lại với cái bánh này thì cái vị ngày hôm nay mình ăn á, là vị truyền thống nguyên bản. Nó sẽ có trà bông nè, trứng muối nè, với lại là có một cái lớp sốt mayonnaise với lại trứng muối nằm ở phía bên trên của bề mặt bánh bông lan ha. Giá là 35.000 nha mọi người. Mấy lần trước ăn toàn là cái vị mà có cái gì ta, sốt hoàng kim á, với lại là trà bông gà cũng rất là ok. Hồi đó giờ không bao giờ kêu cái vị truyền thống của cái bánh này luôn á. Nhìn nó rất là hấp dẫn luôn. Một miếng siêu to khổng lồ nè. Tính ra thì cái vị truyền thống này thôi ăn cũng đã rất ngon rồi nha mọi người. Cái tiệm bánh này được một cái á, là họ làm cái cốt bánh bông lan á, nó rất là mềm và ẩm. Đối với cái bánh này á, thì mình thường nghe mọi người nói là đi Vũng Tàu phải xếp hàng rất là lâu, có khi chờ tới 15-20 phút mới có thể mua được một cái. Nhưng mà trải nghiệm của mình nha, là không bao giờ mà xếp hàng tới cái mức đó đâu mọi người. Mọi người đến cái chi nhánh nằm trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa nha. Không biết sao cái chi nhánh này á mọi người, dù là nó nằm ở trung tâm luôn nha, nhưng mà nó thường vắng hơn những cái chỗ khác. Và khi mua cái bánh này nè ở trong tiệm á, mọi người đừng có đọc tên của cái bánh, tại vì cái tên nó dài lắm, nó cái gì mà topping của nó sùm trên đất hết trơn á. Mọi người hãy nhìn lên cái tên của cái bánh, xong rồi nhìn cái số ở kế bên. Khi mà order thì cứ đọc số là nhân viên trong quầy người ta biết mọi người mua cái gì thì. Và cái tiệm này á, thì ngoài cái bánh bông lan trứng muối ra thì mình thấy họ còn làm rất là nhiều cái loại bánh ngọt, bánh mì, rồi có bán cả bánh flan nữa. Hôm nay mình phát hiện họ có bánh flan cho nên là mình mua 2 cái để giờ lấy ra thử luôn ha. Cái bánh flan này hồi nãy mình mới sắn cái đầu tiên á mọi người, cái lớp mặt ở bên trên của nó có vẻ rất là kiểu nó khô hay sao á, sắn vô một cái kiểu nó dai mà nó không chịu xuống luôn mọi người. Bây giờ để ăn thử cái kết cấu ở bên trong nha, không biết có ngon hay không nữa. Cái lớp bên trên bề mặt không biết là do họ để lâu hay sao á, nó hơi dai dai cứng cứng nha. Còn cái lớp ở bên dưới thì nó rất là mịn. Và mình thấy cái kết cấu bánh flan này thì nó mềm nha mọi người, chứ nó không có quá cứng. Ăn cũng được, giá 10.000. Caramel ở dưới thì hơi ngọt so với mình, không có quá nhiều mùi caramel. Nó mà đắng đắng thêm chút xíu nữa thì nó sẽ ngon hơn. Với cái giá 10.000 thì mình thấy cái khẩu phần này khá là nhiều nha. Hello, chào buổi sáng mọi người. Và hiện tại thì mình đang có mặt ở một cái quán gọi là bún chả Hồ Gươm, khá là gần ở bên cái home của mình luôn mọi người, chạy qua đây cỡ 5 phút thôi. Và mình tới đây vì một cái món gọi là bún cá chấm. Lần này đi Vũng Tàu thấy cái quán này một cái là mình đã ghim nó ngay lập tức trên Google Maps và hôm nay phải tới thử. Chưa cần phải ra tới Hà Nội mà ăn ở Vũng Tàu trước nha. Rất là thơm mùi thì là với lại mùi cần luôn nha. Cái vị của nó đậm đà nhưng mà lại rất là thanh do có các cái loại rau cần với lại cà chua ở trong đây đó mọi người. Mình không ngờ cái nước lèo của cái món này nó lại ngon như vậy luôn. Thử một miếng bún nha. Bây giờ qua ăn thử cá nha. Chưa có chấm gì hết nha. Bốc khói nghi ngút. Ở ngoài thì nó giòn, cái lớp da béo béo và thịt ở bên trong rất là mềm ẩm luôn nha mọi người. Ngon quá. Mình sẽ cho đu đủ với lại cà rốt vô trong cái chén chấm nè. Chấm vô cái này. Trời ơi, hôm nay mình đã lựa được một món ăn sáng quá ngon luôn. Giờ chấm luôn con cá vô trong đây thử. Hy vọng mọi người nghe được cái độ giòn ở trong cái micro của cái con cá này. Ngon lắm luôn. Xuất sắc. Rất đáng thử luôn nha mọi người. Thì là với lại cần ở trong cái món này nó làm nâng tầm món ăn mọi người. Nó tạo nên cái hương thơm rất là đặc trưng của cái món bún cá chấm này luôn. Mình nghĩ cái món này nó ngon á là do nó có sự đối lập giữa một bên là một tô bún nước nóng với lại một bên là một con cá chiên giòn rụm kết hợp lại với nhau. Trời ơi, nó tạo nên cái kết cấu ăn rất là kích thích luôn. Quá ngon luôn á.
the darkness, I could feel her thinking about somebody else. Some more secret she keeps hidden high up on the shelf. Sau khi ăn bún cá chấm xong quá là ngon thì mình định di chuyển lên trên Thích Ca Phật Đài với lại ở bên đền thần Thắng Tam để tham quan. Nhưng mà mở Google lên thì phát hiện ra hai địa điểm đó đóng cửa vào lúc 10 giờ sáng mọi người. Cho nên là mình quyết định là thôi đi ngồi quán cà phê chill chill luôn. Chơi một chút xíu nữa rồi về khách sạn check out rồi sau đó ra bến tàu ngồi chơi. Sẽ có 2 cái chuyến tàu để mình chọn đi về Sài Gòn là lúc 12 giờ trưa hoặc là 3 giờ trưa. Để mình coi lát nữa mình ra cái bến tàu mình trả xe rồi thì mấy cái quán cà phê ngoài đó ngồi có ok không. Nếu như ngồi ok thì mình sẽ ngồi tới 3 giờ. Còn nếu như mà không ok thì 12 giờ mua vé về luôn. Và cái quán mình đang ngồi ở đây nó là một cái rạp phim nha mọi người. Không gian rất là ok luôn, bự dã man luôn. Lúc đầu mình coi trên Google thì mình tưởng nó đề co cho có thôi. Nhưng mà thật ra tới đây thì mới phát hiện nó là một cái rạp phim cũ nha mọi người. Ngoài không gian bên ngoài kia thì mọi người có thể đi vô phía bên trong rạp ở đây á mọi người. Nó đúng nghĩa là một cái rạp luôn nha. Mình có hỏi các bạn nhân viên là ở đây có chiếu phim hay là diễn kịch gì không thì mấy bạn nói là chưa có đâu mọi người. Nó chỉ để cái không gian như vậy để cho mọi người chụp hình thôi. Cái điều mà mọi người cần lưu ý khi đến cái quán cà phê này là nếu như có quay chụp ở bên trong đó nha, mình sử dụng cái Osmo Pocket 3 của mình thôi, mà các bạn cũng nói là sẽ có phụ thu ở bên trong đó luôn. Thành ra là mình lật đật mình nói thôi để anh chạy ra ngoài đây anh ngồi. Cho nên là mọi người có đi vô phía bên trong đó chụp hình thì nhớ hỏi trước xem là có bị phụ thu không nha mọi người. Tránh trường hợp chụp hình xong cái bị thu tiền thì lại không có hay cho lắm. Đây là ly nước cà phê gọi là cà phê rạp, cái tên của nó luôn đó mọi người. Ban đầu mình tưởng đây là một cái cốc kiểu Nhật kiểu này luôn ha, nhưng không mọi người, quay qua đây nó bị bể cái quay. Quá trời. Ok, thử nha. Quán cũng bán nhiều loại cà phê nhưng mà cái loại này thì nó tên của cái quán luôn cho nên là mình kêu thử. Có một cái lớp gì đó rất là sánh mịn ở trên này nè. Nó có topping ở bên trong nữa mọi người. Hình như là mấy cái hạt trân châu, giống như là trân châu cá hồi. Ngoài cái hạt trân châu đó ra thì nó còn có hạt sen nữa nha mọi người. Nó lạ nha, tự nhiên nó có topping ở bên dưới giống như là uống trà sữa vậy đó. Hồi nãy tới quán thì mình không có để ý cái mặt tiền ở phía bên trên này. Bây giờ nhìn lên nè, có tên là Duy Tân. Ở bên dưới thì có Võ Ngọc Chấn. Và có một cái poster phim kiểu cowboy miền Tây nước Mỹ nhìn rất là hoài cổ luôn. Cái đường ở phía trước mặt quán này nó tên là Lê Quý Đôn ha mọi người. Có rất là nhiều cây to luôn, mát mẻ. Tuy nhiên là con đường nó hơi nhỏ cho nên là cái lưu lượng xe qua lại nó bị nhiều và hơi bị ồn khi mà mọi người ngồi ở ngoài này nha. Mình đang chạy vòng vòng ra bãi trước để chơi một chút xíu rồi sau đó sẽ về khách sạn trả xe. Và bây giờ thì mình đang ở một cái bãi biển gọi là bãi biển Mermaid. Tức là bãi biển này tiên cá ha mọi người. Trời, bãi biển này cũng đông dễ sợ luôn á. Nhưng mà cái đường xuống toàn là sỏi đá không nha mọi người nha. Nó có mấy cái con nhỏ li ti này không biết con gì mọi người. Đi tới là tụi nó chạy trơn trọi nè. Nhìn hơi rợn người nha. Cái đường dọc bãi biển này ra phía của bãi Dâu nó rất là nhiều những cái địa điểm check-in chụp hình nổi tiếng đó mọi người. Ví dụ như tòa nhà màu trắng phong cách Hàn Quốc hay là tượng Đức Mẹ Bãi Dâu nè. Còn một địa điểm mình muốn check-in nữa là cái hẻm thông xuống biển, cũng nằm trên đường Trần Phú luôn. Chạy chút xíu thì mình đã đến được cái hẻm 107 trên đường Trần Phú nè mọi người. Đông ghê luôn. Check in vậy thôi đó ha. Ok, vậy mà nó cũng hot quá trời. Đây, cảnh biển ngoài sau. Ok, nhanh gọn lẹ đi lên nè. Mình vừa check out khỏi khách sạn và bây giờ đang có mặt tại khu vực bến tàu để mua vé về lại Sài Gòn. Mình đã chọn chuyến 3 giờ. Cái phòng vé này thì nó nằm ngay số 1A Trần Phú luôn nha mọi người. Nếu như mọi người đi các ngày trong tuần thì không cần đặt trước đâu, ra đây mua vé luôn cho nó dễ ha. Mọi người có thể chọn ghế ở ngoài này luôn. Ở cái phòng vé này được cái là họ để luôn cái sơ đồ tàu ở ngoài này cho mọi người có thể nhìn. Sẽ có 2 cái sơ đồ tàu, một cái là 44 và một cái là 333. Một cái góc rất là Đà Lạt luôn mọi người, cho tới khi biển xuất hiện nha. Xinh. Quán khá là đông cho nên là chờ nước cũng lâu nha mọi người. Mình phải chờ 30 phút thì mới có nước. Nhưng mà hên quá không sao hết, không có gì gấp.
3 giờ mình mới phải lên tàu lận. Bây giờ đây là khoảng 12 giờ 15 thôi. Ở đây có một cái cây cầu dẫn ra một cái bộm đá nhỏ nhỏ ngoài kia, để đi ra thử nha. Cái hòn đá ngoài đây nó có tên mọi người ạ. Nó tên là hòn Rù Rì nha. Đằng kia là cái cầu tàu ha. Một lát mình sẽ ra cái cầu tàu đó để lên tàu đi về. Bên đây là khu du lịch Hồ Mây, có cáp treo nè. Rồi trong đây là tiệm cà phê Catinat. Xa xa trên đồi là Bạch Dinh. Quay qua phía bên đây thì chúng ta có thể thấy được cái núi nhỏ với lại ngọn hải đăng. Ôi cái ly của Catinat bữa nay dễ thương quá vậy mọi người. Nó vuông vắn quá ha. Và ở đây chắc vẽ được hình luôn nè. Bữa nay mình đã kêu một ly cốc cốc đát đát. Đây là nước cốc á, rồi họ thêm mấy cái hạt đát này. Và hình như mình nhớ không lầm thì có thơm nữa. Mọi người kêu ít ngọt á thì sẽ cảm nhận được cái vị cốc nó nhiều hơn. Ngày hôm nay ở Vũng Tàu thì trời quá trời mây luôn. Đúng tính chất của ngày Thất Tịch 7 tháng 7 ha. Mình nghĩ là một lát nữa khi mình về thì Vũng Tàu mưa sẽ siêu to ở ngoài này. Mọi người đi ăn chè đậu đỏ đi nha. Còn bây giờ thì mình sẽ tranh thủ về lại thành phố Hồ Chí Minh. Và hẹn gặp lại mọi người trong những chuyến đi tiếp theo. Bye bye. Gió thổi mình cũng bay luôn. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên để lại cho mình một bình luận, cũng như nhấn nút like và chia sẻ vlog này cho bạn bè cùng xem với nha. Để không bỏ lỡ bất kỳ một tập phát sóng nào mà mình ra trong tương lai, thì các bạn nhớ nhấn nút đăng ký kênh, bật thêm cái chuông thông báo, rồi đón xem những hành trình du lịch thú vị của mình mỗi tuần ha.